Mình chào các bạn nhá. Hôm nay mình sẽ làm cái hồ con này nhé các bạn. Đấy, thì mình thì mình cũng không biết làm video lắm. Đấy, nhưng mà mình cố gắng mình làm để sao các bạn hiểu được. Đây là một cái hào quang các bạn, hoặc người ta kêu bằng vòng lửa, hoặc là có người kêu bằng cái gì nhỉ? Cái gì á mình thì mình không nhớ nữa. Nhưng mà tóm lại là đây là một cái hào quang. Thì cái tượng của cái hào quang này thì người ta độc quyền cho nên người ta không có cho mình quay lên mạng. Thì hào quang này thì đa số là người ta làm hào quang như thế này. Thì hôm nay mình sẽ hướng dẫn cho các bạn làm. Đấy thì mình có cái hào quang này thì mình cứ cố định lên một cái gì đó nhé các bạn. Thì như ba cái này này thì mình cũng không cần thiết là phải chống dính đâu. Bởi vì là cái này mình đã làm một cái lần trước rồi. Đấy mà cái mẫu này là mẫu in 3D nhé các bạn. Mà mẫu in 3D này đúng ra là mình làm là mình thấy trước khi các bạn làm là các bạn thấy chà nhám hay là các bạn làm gì đi cho nó sạch đi cũng được, nhưng mà cái nhựa này hơi bị khó. Cái nhựa này á, cái nhựa in 3D này nó hơi bị khó làm, khó mà chà nhám rất là lâu. Thì các bạn phải làm ra cái sản phẩm đó là các bạn làm phun xong các bạn đúc ra một cái composite đó. Đấy, hoặc cái thạch cao đó các bạn chà cho nó dễ. Thì ở đây là mình sẽ lấy cái này luôn. Đấy, sau đó là mình làm cái composite là mình xả nhám cũng được, hoặc là các bạn có thể làm, các bạn có thời gian thì các bạn làm trước. Đó, các bạn làm cái này trước này cũng được. Đấy, thì mình bây giờ mình gia công sơ đi rồi đến lượt composite ấy. Thì vì nó cứng nhưng mà nó vẫn dễ chà nữa các bạn. Còn cái này á, cái này nếu mà các bạn lấy máy các bạn đánh là nó dễ bay đó, nó dễ bay đi những cái đường gân này. Đấy, còn composite thì nó cứng nhưng mà các bạn đánh thì các bạn cho máy và các bạn đánh thì nó không có bong được, nó không bay đi được. Thì ở đây là cái bản nguyên gốc của nó này. Sau mình sẽ làm cho cái chân ở đây. Thì bây giờ mình sẽ làm đấy các bạn. Đấy, bạn nào mà đang muốn làm silicone với các thứ thì các bạn cứ theo dõi nhé. Các bạn nhớ nhấn đăng ký kênh nhé các bạn. Đừng quên để lại cho mình một câu bình luận, tăng tương tác với video. Đó thì các bạn chuẩn bị cho mình ca này. Đấy, mình dùng cái loại ca này nhé các bạn. Ở trước mình dùng lon nhựa nhưng ở đây không mua được. Keo là mình dùng keo trong nhé các bạn. Đây, keo trong. Như cái này thì mình sẽ dùng một phần của cái ca thôi. Để đâu? Để đây đi. Để này lên tiếp. Đấy, cái này nhỏ nên mình chỉ dùng một phần cái ca thôi. Nói chung là các bạn làm silicone các bạn phải ước chừng là bao nhiêu silicone thì các bạn cho vào nhé các bạn. Nói chung là như cái này đó mình cho dày lên cũng được. Đó, nhưng mà cái lớp đầu tiên là các bạn làm cho mình ít thôi. Vì đây là xúc tác của silicone này. Các bạn làm silicone là bắt buộc là bạn phải có silicone với cái chất này để các bạn làm đông lại nhé các bạn. Nhiều bạn hỏi mình là làm loại silicone gì thì mình cứ silicone lỏng là được nhé các bạn. Bạn đừng có mua cái chai Apollo hay là mấy cái chai gì mà để người ta chống dính chống thấm cho mấy cái hồ cá hồ kèo là không được đâu nhé các bạn. Làm mấy cái đó mệt lắm. Đấy thì giả dụ như một phần can này thì cái lớp đầu tiên là các bạn cho ít thôi, thì các bạn cũng cho ở đây là hắn có hai cái nấc này, hai cái nấc ở giữa này, với lại trên cùng là đầy nắp nhé. Đấy thì ở đây là mình sẽ cho một phần đây thôi, là cái nấc ở dưới này, các bạn mua các bạn sẽ thấy cái này, và các bạn mua silicone là người ta sẽ cho các bạn cái này các bạn. Đấy, sau đó các bạn đổ vào.
Mình cứ bình tĩnh mình làm nhé các bạn. Cái lớp đầu tiên là các bạn nên cho ít thôi nhé các bạn. Đấy, các bạn quậy lên. Khi nào mà các bạn mà thấy cái nước xúc tác á, cái nước làm đông á, nó đã hòa lẫn vào rồi thì các bạn đổ vào luôn nhé các bạn. Chứ các bạn đừng có quậy mà các bạn quậy nhiều quá là đến lúc các bạn chua vào là nó đông mất. Như cái keo này này thì nó ra rất là nhiều bọt. Đấy, sau đó các bạn lấy dao các bạn mít xuống. Đấy, để các bạn lấy chi tiết cho cái các bạn cho ít thôi để các bạn lấy chi tiết cho cái vòng lửa này nhé các bạn. Mình gọi là cái hào quang ấy, nhưng mà có thể gọi là vòng lửa được. Đấy, các bạn cứ mít xuống. Đấy, chỗ nào có bọt là các bạn quét luôn. Đấy, các bạn không cần phải trộn kỹ quá đâu, các bạn cứ mít thế này, các bạn mít đi mít lại là nó sẽ đều được cái xúc tác ra. Còn các bạn mà quậy, các bạn mà cứ lấy tay các bạn quậy là nó sẽ khô ngay trong cái ca này là các bạn không làm ăn được cái gì đâu. Ở trong mỗi khi người ta bán nguyên thùng cho các bạn, nguyên thùng nguyên kiện cho các bạn là người ta sẽ có cái hướng dẫn cho các bạn làm. Thì giả dụ như là cái độ cứng bao nhiêu rồi các bạn người ta khuyến cáo các bạn là cho bao nhiêu này. Nhưng mà cái này là mình cũng lấy làm tùy theo kinh nghiệm của mình nhé các bạn. Các bạn cho nhiều quá thì nó cứng mà nó giòn. Còn các bạn cho vừa vừa thôi thì nó sẽ được chắc và dai. Các bạn cho ít quá thì nó sẽ mủm. Đấy, các bạn cứ di lại là cái xúc tác nó sẽ đều ngay ở trên cái mẫu này luôn. Cái này khá là nhỏ cho nên mình không có lấy chổi nhé các bạn. Đấy, các bạn cứ nhìn thấy bọt là các bạn cào đi. Đó, cần thiết là các bạn sọc vào những cái ho này. Đấy. Đấy, xong các bạn phủ kín lên. Mình nói là các bạn là cái lớp đầu tiên nhé các bạn. Cái này không có ai nói cho các bạn biết đâu. Cái lớp đầu tiên các bạn cho ít thôi. Để các bạn nhìn thấy những cái vết bọt nào hoặc là những cái ấy nào á, cái vết bọt hay là cái bong bóng nào là các bạn cào đi nhé các bạn. Nó keo lại này. Đó. Khi nào mà các bạn cảm thấy mà các bạn giả dụ như các bạn muốn 5 phút nó khô, 10 phút nó khô là trong cái thời gian nó khô là các bạn lúc đó là các bạn làm quen đấy. Đấy, thì mình cứ đong ba cái này thì các bạn chỉ việc đổ lên thôi. Có những cái nó khó hơn như phải đắp đất sét này, rồi phải hạ tay hạ chân xuống đó, rồi hạ những cái chi tiết khác xuống. Như cái tượng này là người ta đưa cho mình nguyên khối luôn nha các bạn. Sau đó là mình về mình cắt ra những cái phần nào mà nó khó làm. Lần trước là mình làm cái khuôn này là khuôn 2 miếng nha các bạn. Nhưng mà mình nối mỏng quá thì mình có hợp đồng với người ta, mình có nói người ta là cái này làm bằng mặt dưới. Đấy, bây giờ nó khô rồi nhé các bạn. Đấy, các bạn chú ý xem những cái chỗ nào mà nó có bọt đó là các bạn lấy dao các bạn mít này. Đó, thế thôi. Rồi xong các bạn chờ các bạn làm lớp 2. Chứ các bạn làm theo những người khác, người ta đổ một lớp dày lên đây cái là những cái bọt ở dưới là các bạn sẽ không nhìn thấy được. Mà riêng với lại cái keo trong này này là nó rất là hay có bọt li ti. Đấy, nhiều người khác là người ta làm, người ta đắp đất sét này, người ta đắp đất sét xung quanh đây nhé các bạn.
nhưng mà với mình thì mình không cần đấy, mình làm các bạn cứ làm một thời gian này, hoặc là các bạn làm nhiều nhiều lên là các bạn sẽ có kinh nghiệm. Nói chung là làm cái này thì cũng không có ứng chừng bao nhiêu, mà người ta làm theo kinh nghiệm của từng người thôi. Rồi bây giờ mình để cho nó khô, lát là mình sẽ cho lớp 2 nhé các bạn. Đấy, thì cái lớp 2 này thì các bạn cho hơn cái cấn của cái nắp này, cái khớp ở đây có cái khớp này, hơn một tí cũng được, hoặc là bằng một đấy cũng được. Là các bạn làm là các bạn phải ứng chừng xem giá dụ các bạn muốn bao nhiêu phút là nó khô. Đó, để các bạn cho xúc tác, không có các bạn cho ít quá, các bạn mới tập làm các bạn cho ít quá thì nó lại nhanh khô, các bạn không kịp quét. Đấy thì các bạn chỉ cần đảo cho nó, các bạn không nhìn thấy cái xúc tác, cái nước mà mình đổ ở đây vàng vàng nó bốn lên đây nó là được rồi. Đó, sau đó là các bạn tiếp tục các bạn đổ lên trên nữa các bạn. Đấy, các bạn cứ đổ lên trên cái mẫu của mình thì silicon nó sẽ chảy nhé các bạn, nó sẽ chảy từ chỗ cao xuống chỗ thấp, cho nên là các bạn cứ đổ giống như mình chỉ ấy. Thì hiện tại là trên mạng có rất là nhiều người hướng dẫn cho các bạn làm đấy các bạn, thì các bạn nghe ai cũng được, nghe mình cũng được, nghe người ta cũng được, miễn là sao ai nói dễ hiểu thì các bạn làm, mà nói chung là mình nói là khó hiểu nhé các bạn. Vì là mình học hơi bị thấp, kho văn của mình không được tốt. Đó, mình cứ gạt gạt thế này là nó sẽ đều xúc tác. Đó, còn các bạn mà cứ ấy quậy quậy trong cái ca này, các bạn cứ quậy mít ở trong cái ca này là nó sẽ đến lúc nó đông cái là các bạn quét nó không có kịp, thì lúc đó là sẽ cho phố cho không nữa. Đấy. Mình không có biết làm video lắm, cho nên mình không có biết chỉnh sửa thế nào cho nó hợp lý. Hôm nay trời bão các bạn, hay là áp thấp nhiệt đới gì mà ở đây mưa mít thôi. Đấy, các bạn cứ ngắm nghía xem chỗ nào mà nó chưa có là các bạn phủ lại, rồi những cái bọt này là các bạn quét lại này. Đó, sau cái lớp thứ hai này là các bạn có thể các bạn cho váy bùng lên cũng được, hoặc là các bạn không cho cũng được nhé các bạn. Đó, các bạn cho váy bùng lên thì nó sẽ dai hơn, nó giống như các bạn làm composite mà các bạn cho sợi thủy tinh vào ấy. Đấy, các bạn quét đi quét lại này này. Đó, là nó cái chất xúc tác nó sẽ đều thôi. Còn mình thấy nhiều bạn gọi thế này quá trời đất luôn, vừa mệt người mà vừa mệt người lại thấy vội vội vàng vàng. Mình hướng dẫn các bạn này hướng dẫn từ từ. Đấy, rồi các bạn tiếp thu được đến đâu, tiếp cận được đến đâu thì đó là do cái sở trường của các bạn, năng khiếu của các bạn. Đó. Video mình hướng dẫn các bạn hơi dài bởi vì là mình muốn hướng dẫn chi tiết cho các bạn. Mình thì mình cũng đang nghèo lắm cho nên mình cũng chả có cái gì để cho đi, mình chỉ có tí kiến thức này thôi. Bây giờ hướng dẫn cho các bạn làm thì
xem như lấy phước rồi nhá các bạn. Mình thì mình cũng không có quan trọng phước lắm, nhưng mà mình lúc nào mình cũng tin vào nhân quả nhé các bạn. Mình cứ giúp các bạn đi thì tiếp sau mình được trí tuệ đấy. Những cái khó hơn nha các bạn là các bạn phải lấy cái chổi các bạn quét, nhưng mà cái này là nó dạng cũng bằng rồi, bằng phẳng rồi, cho nên mình không ấy, mình không cần thiết phải lấy chổi đi. Đấy, sau các bạn cứ ngắm ngắm này đấy, bạn quét lên này, các bạn phải làm cho nó láng như thế này này, là đến lúc các bạn làm cái composite lên đó là nó không bị móp méo. Sau khi mà các bạn làm xong lớp 2 á, là các bạn lấy cho mình cái loại vải mùng này này các bạn. Đấy, nhiều người cứ hỏi mình anh đắp cái sợi gì mà màu xanh rồi màu trắng rồi các thứ này, đây là vải mùng nhớ các bạn. Còn lần trước mình làm là cái vải mùng nó màu xanh chứ không phải là sợi. Nhiều người là lấy cái sợi thủy tinh là người ta là để người ta đắp vào phun silicon, nhưng mà làm bằng cái sợi thủy tinh ấy, là cái phun silicon của các bạn rất là cứng đó, cho nên các bạn phải lấy vải mùng. Vải mùng này nó không có dễ rách đâu nhé các bạn đó, nhưng mà các bạn xé đúng chiều nó mới rách thôi. Còn nếu mà ngược chiều với là các thứ, hoặc là các bạn đã bó vào cái silicon này, thì nó rất là khó bị rách. Mà nhiều người người ta cứ lấy sợi thủy tinh người ta chua vào là cái khuôn cực kỳ cứng. Nếu mà các bạn không tin thì các bạn cứ thử. Thì bây giờ mình sẽ chua vào đây nhé các bạn. Đây nhé các bạn, là giả dụ như là những cái tượng Phật hoặc là những cái gì mà nó có nhiều chi tiết là các bạn xé cái vải mùng ra. Còn như cái này nó phẳng thì mình sẽ úp luôn cả cái vải mùng lên đây nhé các bạn. Đấy, các bạn cứ úp luôn cả cái vải mùng xuống cho mình. Đó. Nó dư ra thì đến sau các bạn cắt, bởi vì là ở đây là nó gần như là nó phẳng, cho nên là các bạn là không lo cái vấn đề mà nó ấy. Các bạn cứ làm sao nó liền mạch là được này. Đấy, như mình sẽ lấy cầm cái này nha. Đấy, mình dí nó xuống, các bạn cuộn cái vải màn này này, hoặc là các bạn có thể dùng những cái cách khác, các bạn lấy cái chổi các bạn dặm xuống được, giống như người ta dắt vàng ấy. Đấy, các bạn dặm xuống cho nó liền mạch là được. Đấy, các bạn cứ phủ xuống như thế này, đến sau các bạn làm xong rồi các bạn cắt theo cái đấy, các bạn cắt theo cái rìa này này là nó đứt cái vải màn nó thôi. Không cần đá đấy bữa rồi. Các bạn cứ làm như thế này này, không cần thế đâu. Đó, bây giờ mình đã xong rồi thì bây giờ mình phủ một lớp silicon nó lên là ok. Nhưng mà ở đây là mình làm thế này cho nó dễ nhảy dễ nhé các bạn, là mình sẽ đi cắt, sẽ đi cắt mấy cái miếng xốp đấy, các bạn sẽ cắt cho mình mấy miếng xốp như thế này này. Đây là xốp nhé các bạn, bạn cắt cho mình mấy miếng xốp này này. Đấy, các bạn đính lên. Đấy, để đến lúc mà các bạn làm cái khuôn composite đó các bạn.
Đó, các bạn làm cái khung composite lên đó, là nó sẽ vào cái khớp đó, hoặc là có nhiều người người ta không có làm. Đó, nhưng mà mình làm như thế này để nó vào cái khớp á, là đến lúc mình đúc á, là nó sẽ không có bị trật nhé các bạn. Còn các bạn không thích bổ cái xốp này cũng được, còn mình là mình bổ mấy cái xốp này đến sau mình đúc nó không có bị trật. Đấy thì bây giờ mình sẽ phủ một ít lên trên những cái đầu xốp này này, còn không nếu các bạn không thích thì các bạn để ra đây cũng được, tại mình làm 4 cái thì mình chia ra 4 góc. Đấy, để nó cố định giữa cái cái khuôn silicon này với lại cái khuôn composite bên ngoài cho nó cứng nhá các bạn. Thì như cái này mình làm thì mình chỉ cần ướn chừng thôi, mình không cần phải đong. Đấy, các bạn cứ cho nhiều lên nhé các bạn, nhiều chất xúc tác vào đây cho nó nhanh đông này. Đấy, sau đó các bạn đổ lên trên cái đấy, mấy cái miếng xốp rồi cho nó phủ kín đi. Đấy, các bạn làm sao nó nhanh đông. Sau khi nó khô nhé cả nhà, thì mình những cái tưa như thế này này, đây đấy, nó khỏi lòi ra này, mình lấy kéo mình cắt đi nhé, đấy cho nó gọn cái khung, với lại sau nó có vướng cái gì nó đỡ cấn. Đấy thì mình cắt hết những cái này đi, mình thừa thải đi. Cái khung nó mượt. Sau khi mọi người mà cắt tỉa cho nó gọn lại rồi nhá mọi người, thì bắt đầu là mình làm lớp thứ ba này. Thì em cũng lấy bây giờ em lấy hơn cái đấy 1 kg thôi, nói chung là chỉ hơn 1 kg thôi chứ cũng không có hơn nhiều đâu. Đó thì lần này á, cái lần cuối cùng này mình nên cho nhiều chất xúc tác một chút. Thì ở đây là có như trong cái nắp này của cái bình này là nó có một cái khớp này, 2 khớp này, với lại lên trên đây là đầy nắp nhá. Thì bây giờ mình sẽ cho một cái khớp này, một cái khớp rưỡi, có nghĩa là mình cái lớp thứ ba mình cho nhiều lên tí cho nó nhanh khô. Làm cái này á, là mọi người cũng đừng có cho nhiều quá nhá, cho nhiều quá là nó bở lắm. Đấy, xong mình cũng đổ vào, cứ bình tĩnh mà ngoái thôi. Đấy, cái lớp thứ ba này là mình cứ phủ kín được cái vải bùng là được nhé các bạn. Đấy, mình cũng cứ đổ lên trên cái mẫu của mình á, rồi còn đâu là nó chảy xuống. Không cần phải vội vàng gì cả. Đấy, mình làm sao cho cái khung nó mượt là được rồi. Cái bề mặt cái khung nó càng nhẵn thì mình làm càng đẹp nhé các bạn, và nó không có bị cấn. Sau này các bạn có làm thì nó không có bị đẩy khung, nó bị đẩy khung là nó méo. Đấy, cái lớp thứ ba này mình sẽ cho dày ở dưới lên một chút.
riêng với lại cái silicone này nó khá là nhiều bọt cho nên là mình phải kỹ nhé các bạn, cố gắng là đừng cho nó có bọt. Bây giờ có nhiều người hướng dẫn làm lắm thì các bạn nghe ai cũng được đấy, mỗi người các bạn học một tí rồi cái nào các bạn thấy hợp lý thì các bạn cứ giữ lại mà dùng. Đấy, trên mạng thì không có phải một mình hướng dẫn đâu, thì các bạn thấy hợp lý thì cứ học theo những cái mà người ta được hướng dẫn, hoặc là mình hướng dẫn cũng được. Đấy, các bạn nghe cũng được. Mình cũng không biết làm video đâu, mình chỉ cố gắng là nói làm sao để cho các bạn biết thôi. Các bạn dễ hiểu nhất, các bạn hiểu được đến đâu hiểu, còn không thì thông cảm cho mình. Đấy, lớp thứ ba như thế này là được nhá. Mình chỉ việc mình chờ cho nó khô đi cái là mình làm composite lên. Trong khi mình chờ đợi cái silicone kia nó khô nữa các bạn, thì bây giờ mình sẽ đi chuẩn bị đây composite là đã pha bột đá rồi đấy các bạn. Đấy, mình cũng sẽ lấy một phần này thôi. Đó, sau đó mình sẽ đâm trong cái thìa này, một cái thìa xúc tác này nhớ các bạn. Mình làm cái composite này để mình làm cái vỏ bên ngoài nhé các bạn. Đấy, các bạn cứ quấy đều lên, sau đó các bạn phủ lên đó một lớp cho mình. Đấy, sau khi cái này khô nhé các bạn. Đó, thì các bạn cứ đổ vào. Đó. Đấy, thì lớp đầu các bạn cho mỏng được. Nếu mà các bạn mà yếm sợi thủy tinh lên đây này thì các bạn cho cái lớp này nó mỏng thôi, còn các bạn không yếm sợi thủy tinh thì các bạn cho dày lên cũng được nhé các bạn. Cái lớp đầu tiên này thì các bạn cho ít xúc tác này nhé các bạn, để cho nó đỡ cua đút, nó đỡ cong. Các bạn mà cho nhiều xúc tác quá là nó cong. Cái lớp này các bạn cho kín nhé các bạn. Bạn cho kín vào, nhìn các bạn nhìn sao mà các bạn cho kín vào, có đến lúc các bạn đổ lớp để các bạn đập sợi lên nó chảy xuống dưới là nó lại méo cái phun, lúc mình đúc ra nó méo. Sau khi cái bề mặt này nó khô cho các bạn thì các bạn lấy sợi này, đấy các bạn trải cho mình thì tốt nhất là các bạn xía nhổ sợi thôi. Bạn sẽ nhổ sợi ra để cho nó rằng nhé các bạn. Cũng nó giống sợi này nó cũng giống như là các bạn đổ bê tông mà các bạn có sắt đấy. Đó, các bạn cứ xé nhổ sợi ra thế này này thì đến lúc các bạn dập thì nó không có bị bọng, cũng không có bị kiểu là nó không có bị rỗng ở trong á. Đó, rồi sau đó là các bạn chuẩn bị cho mình keo này, keo composite này.
với lại chất xúc tác này. Đấy thì cái này như cái này đó, như ba cái này thì mình chỉ cho 1 cc nhé các bạn. Đấy. Cái chai này mình thấy giả dụ ba cái nắp la vi này là các bạn chỉ cho nửa nắp thôi, các bạn cho ít thôi nhé các bạn. Đấy, sau đó các bạn quay đều lên, xong các bạn dí cái chổi xuống này, đó, cho nó thấm xuống dưới là nó sẽ dính chắc xuống dưới. Đấy, sau khi các bạn chấm xong rồi nhá các bạn, thì cái chổi này có nhiều bạn là hỏi mình là cái chổi này làm thế nào để làm được nhiều lần. Đấy, thì các bạn lấy cho mình ít xăng Nhật là các bạn nhúng cái chổi vào là các bạn làm được nhiều lần nhé các bạn. Tất nhiên là làm cái nào cũng hư rồi, cái gì nó cũng phải sẽ cố thời gian nó sẽ phải hỏng. Thì các bạn muốn làm được lâu được dài thì các bạn dùng cái này, các bạn nhúng vào xăng Nhật rồi các bạn cào hết đi các bạn. Cái này gọi là Putin nhé các bạn, còn ở trong Việt Nam là người ta có xăng Nhật. Thì các bạn này nhúng vào gì cũng được, xăng Nhật cũng được mà Putin cũng được, nó cũng là xăng cả. Rồi mình để thế này á, lát nó khô thì mình sẽ lấy ra mình đúc nữa các bạn. Rồi như thế này là mình đã xong cái khuôn nhé các bạn. Đây, như thế này là nó đã khô rồi này, này nó đã khô rồi, mình đã xong cái khuôn này. Bây giờ mình sẽ bóc ra, xong rồi cho anh kia đi đúc nữa các bạn. Đấy, như thế này xong mình bây giờ mình cắt cái vải màn ra, thế là mình đã được cái khuôn rồi. Còn mấy cái ba dớ này là mình đưa cho anh kia anh cắt thôi. Đây, thế này là mình đã được cái khuôn nhá các bạn. Đó. Cái khuôn này là làm cái giá đỏ này, còn cái khuôn này là quan trọng nhất này. Đó, thì bây giờ mình sẽ đưa cho anh kia đúc. Đây là khuôn anh em mình đã đúc ra cho các bạn. Đây, đúc ra 5 cái này. Ông nó đang mài cái này, cho đây mài cái mới đầy cái là 6, có 7 cái nhỉ, 7 cái 6 cái ta, kia cái nữa. Đấy, cái này là xong rồi,
Công đoạn đúc thì mình không có quay các bạn xem nữa, bởi vì là video quá dài rồi. Này đúc thì dễ, các bạn chỉ cần quậy, các bạn chỉ cần quậy bột đá với lại xúc tác với lại keo con tunít rồi các bạn đổ lên trên đũa các bạn. Thì đổ cái này là các bạn đổ ít xúc tác thôi, nó sẽ không bị cùi, nó không bị cùi bọt nhiều. Rồi các bạn cho lỏng lỏng nữa là được.